năm này cái dàn lông nó cũng phải cũ. Mới cái hàm 105 mét 2,75 m, bây giờ quất cho cũng hết nửa cái đất. Cái này cắt giỏi lắm thì là 5 phút là xong ngay.
mấy cái đầu dạt dừng lại cho mấy anh em đổ lúa. Này vô đây bị sập, vô đây bị sập. Qua cái mương phèn này, đó, qua cái cống nước này, qua đó, đó. Wow. Qua tới cái mương phèn tiếp tục nữa các bạn. Cái đường nước, đường nước rồi con làm để thoát nước. Quay đầu lên.
tới mấy anh mới kéo ra quân này nha các bạn. Cái mương nha các bạn.